Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Thịt kho tàu là món ăn không có thể thiếu trong những ngày Tết. Nhưng mà hôm nay để thay đổi, mình sẽ cùng nấu giò heo kho tàu. Bảo đảm kỳ này khi làm xong là cả nhà sẽ ngạc nhiên với thành quả của mình. Giò heo thấm vị, thịt thơm. Da heo và gân kho cách này nó không có bị bở mà có độ dẻo dẻo, rất ngon. Thịt nạc thì không bị cứng. Món này không có nhiều mỡ như thịt kho tàu, nhưng mà vẫn giữ được cái vị béo đặc trưng, không bị ngấy. Đặc biệt là nước kho rất thơm và vừa vị, cũng như là có vị ngọt từ xương ống. Giò heo mình kho từng khúc như vậy thì rất tiện khi lên mâm. Mình kho không mềm quá nên sẽ không có bị ngán. Tết này, cô bác anh chị em mình cùng nấu món ăn này để dâng hương. Và bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu nè. Nguyên liệu để làm món này mình sẽ có thịt chân giò. Khi mua chị em mình lựa cái chân giò nạc, nhớ là đừng có mỡ, tức là mình sẽ mua cái chân giò trước. Đó, nó nạc quá chừng luôn. Cái chân giò sau thì nó sẽ có cái nạc nhiều nhưng mà nó lớn, bởi vì nó có cái bắp đùi. Còn cái chân giò trước thì nó thon, nó không có bị mỡ. Cái chân giò trước mình mua cái đoạn phía dưới á. Cái này là 2,2 kg. Mình sẽ rửa với lại muối cho thiệt là sạch, với chanh nữa cho thơm. Sau đó để ráo. Ở đây mình có vỏ của một củ hành tây, 150g hành tây, một củ hành tím 70g, rồi 3 tiếp tỏi với lại một trái ớt sừng, tức là ớt không cay. Trước tiên mình lấy một cái chảo hoặc là một cái nồi để mình áp cái da cho nó khử cái mùi. Anh chị em và các bạn sẽ áp cho đến khi nào thấy nó nâu, không có bị hôi cái mùi da. Mình làm cái bước này để chút nữa cái thịt chân giò khi kho nó không có bị rã và nó thơm ngon. Đồng thời là nó ra được cái mỡ bên trong nếu có. Mình sẽ chờ cho đến khi nâu vàng hết các mặt luôn. Thỉnh thoảng phải chở đều. Nghe nó nổ lớp bóp. Xong rồi mình đi cạo rửa sạch bằng nước lạnh. Tức là mình sẽ lấy dao á, cạo những cái nào mà nó cháy lúc nãy đi nè. Rồi cái mình rửa lại cho thiệt là sạch luôn. Củ hành tây, anh chị em và các bạn cắt nó làm 3 hoặc là làm 4. Củ hành tím mình cắt lát. Một tiếp tỏi cũng cắt ra luôn. Ớt này thì mình có thể bỏ hột ra hoặc là để nguyên cũng được. Sau đó lấy cái nồi hoặc cái chảo, mình cho vào đây khoảng 1,5 lít nước, nấu lên, chờ cho sôi. Cho vào đây một muỗng canh muối, củ hành tây, thêm mấy cái vỏ. Chờ cho nước sôi, mình trụng chân giò. Trụng tức là chờ cho nước sôi lại. Mình làm cái bước này để khử cái mùi hôi của chân giò, cộng thêm với lại chút nữa cái miếng thịt nó săn chắc. Chút nữa mình kho không có bị đục nước. Anh chị em và các bạn nhớ để lửa thiệt lớn luôn cho nó nhanh sôi. Sau khi sôi lại, mình sẽ lật trở. Và khi nhìn thấy nó săn lại và không có còn bị máu đỏ thì lúc này mình vớt ra, cho ra rổ để ráo. Anh chị em và các bạn nhìn thấy cái nước luộc nó đục màu đó, cho nên mình phải trộn. Đây là cái muỗng canh 15ml, còn đây là một muỗng cà phê 5ml. Mình lấy một muỗng canh vuông muối. Mình kho giống như má mình ngày xưa, đó là cho muối hột. Anh chị em và các bạn kho muối bọt cũng được luôn. Rồi một muỗng canh vuông đường, một muỗng canh bột nêm gà, rồi 2 muỗng canh nước mắm ngon, mỗi muỗng là 15ml, 2 muỗng là 30ml.
cho chân giò. Lúc này nó đang còn nóng ấm, thành thử ra nó sẽ nhanh thấm. Mình trộn đều và ướp cho đến khi nào nhìn thấy cái muối nó tan, cái muối hột này nó tan là lúc đó nó thấm rồi đó. Nhớ trộn thiệt là đều lên luôn. Ban đầu mình sẽ ướp đậm như vậy rồi á thì cái thịt nó thấm, lúc sau kho nó mới ngon. Sau đó làm nước màu 60g đường. Lấy 2 muỗng canh nước, tức là mỗi muỗng 15ml, 2 muỗng là 30ml. Mình cầm cán nồi lắc cho tan. Ban đầu mình sẽ để lửa lớn. Từ từ đường sẽ tan và sẽ cạn dần đi. Lúc này mình đi chuẩn bị nước nóng để mình chế vào đây. Bắt đầu xuất hiện bong bóng lớn. Sau khi hết cái bong bóng lớn rồi thì lúc đó nó sẽ chuyển màu nâu. Anh chị em và các bạn lưu ý cái giai đoạn này rất là quan trọng, bởi vì nếu mình làm màu xấu lần chút nữa mình kho ra xấu lắm. Rồi bắt đầu nó lên màu nâu nè, nó có bong bóng nhỏ là màu nâu đó, thì lúc này mình sẽ hạ lửa xuống. Mình để lửa nhỏ thôi và thấy đường hơi bắt đầu bốc khói, cái màu nâu cánh gián nó lên như vậy rồi nè. Lúc này mình tắt lửa luôn và nhấc cái nồi ra khỏi bếp. Mình sẽ cho 120ml nước nóng chế vô cạnh nồi nha. Rồi lắc cái nồi và mình đã có cái màu. Tiếp theo mình lấy một cái chảo lớn lớn, cho 2 muỗng canh dầu ăn. Mình áp cái củ hành với lại củ tỏi để cho thơm đó. Sau đó mình cho chân giò và mình để lửa lớn. Chiên lật trở. Sau đó mình cho hết cái gia vị ướp vô. Mình nấu cho cái này nó rút vô, tức là để lửa trung bình cho đến khi nhìn thấy cái nước nó cạn đó. Nếu không có cối xay, anh chị em và các bạn sẽ bằm hoặc là giã. Tốt nhất là mình giã cho nó ra cái màu đỏ của ớt. Mình xay 2 tiếp tỏi với lại 1 trái ớt. Sau đó thì mình tắt lửa và chế cái nước màu. Chừa ở trong đây 2 muỗng canh. Mình sẽ ướp 30 phút hay 1 tiếng. Mình sẽ lấy một cái nồi lớn lớn. Anh chị em và các bạn sẽ lấy vô đây khoảng 1,5 lít nước. Mình tráng cái nồi màu caramel, tráng cái thau gia vị luôn. Cho 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm 15ml, 2 cục đường phèn 8 cho đến 10g. Mình nấu lên cho sôi. Cái vỏ hành tây anh chị em và các bạn cho vô cái lồng này hoặc là cái túi lọc trà cũng được. Và mình cho hết tỏi ớt đã xay lúc nãy. Rồi mình cho chân giò. Tốt nhất là xếp thành lớp để cho nó dễ thấm gia vị. Rồi mình cho hết cái nước vô luôn và nhớ lọc lấy cái xác này lại. Để cho thơm, anh chị em và các bạn cũng lấy cái xác củ hành này cho vô đây. Để mình cho vô nồi nấu. Mình để nhỏ lửa xuống, chế nước thêm cho nó đầy. Tốt nhất là mình chế nước sôi. Anh chị em và các bạn vớt bọt sạch đi để cho cái nước nó trong. Nếu như có nồi áp suất điện thì mình cũng có thể cho vô nấu được luôn. Hôm nay mình sẽ nấu cái nồi này cho chị em nào cũng nấu được. Sau khi vớt bọt xong, mình cho cái này vô và cũng cho nó chìm xuống luôn để cho thấm gia vị và lên màu. Mình sẽ đậy hé nắp
và nấu cho đến khi chân giò mềm. Thỉnh thoảng anh chị em và các bạn nhớ trở cũng như là vớt bọt luôn, hoặc là đậy kín nắp luôn và để lửa thiệt nhỏ. Nếu thích ăn trứng thì mình sẽ luộc một chục trứng. Trong cái nước luộc mình cho một muỗng canh, muối. Sau khi mình nấu 35 phút, bếp chín xuống mình để số 3, đậy kín nắp. Trời ơi, anh chị em và các bạn thấy nó lên cái màu đẹp chưa? Khi mình nấu cái này nó thơm lắm á. Cái mình lật trở lại. Và bây giờ mình lấy cái này ra nè, xong sau đó cái nấu mở nắp. Mình cho một chục trứng luôn, cho nó chìm xuống. Không những chỉ cho ngày Tết, món chân giò heo kho trứng cũng có thể làm món ăn cho ngày thường. Kho cách này thì nước kho trong, thịt nạc không có bị cứng, đặc biệt là phần da heo hay là phần gân nó có độ dẻo dẻo rất ngon. Do là rất ít mỡ cho nên không có bị ngán. Vị mặn ngọt cũng hài hòa giống như là thịt kho tàu, nhưng mà không có bị ván mỡ. Mình kho chân giò nạc ăn nó còn ít mỡ hơn là ba rọi luôn. Cô bác anh chị em và các bạn mua chân giò giống mình khuyên, kho ăn ngon lắm. Mình ăn với cơm với bún á, nhất là ăn bún, bánh mì cũng ngon. Ngon nhất là ăn với dưa chua hoặc là rau luộc. Nước kho đậm đà, thịt nó thấm vị, lên màu nâu cánh gián. Trứng nữa nè, mình trang điểm cho nó thêm vài cái hành. Mình có thể chan nhiều nước kho vô cơm mà nó không có bị mặn lắm. Nấu nhiều như vậy thì nên cho vào ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn thì hâm lại, hoặc là mình cho vô lò vi sóng, bấm 2 hoặc là 3 phút là nóng hổi. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình Tết này có thêm món ngon lạ. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.